On va recommencer. Ça laissait le temps parce que vous ne pouvez pas essayer de partir discrètement. Chúng ta các bạn vào thì mình bắt đầu nốt cái bài cuối cùng là về cái chủ đề viêm mạch máu não. Et tu es sûr qu'ils ont mes diapositives? Les étudiants, tu es sûr qu'ils ont mes diapositives? Est-ce que les étudiants ont mes diapositives, mes slides? Parce que là, ils devraient les avoir correctement. Cái slide này mọi người ở trong lớp có tất cả có cái slide này cả. Tối J'ai donné mes diapositives il y a 2 mois. C'est pas grave. Vous aurez toutes mes diapositives. Il me reste une demi-heure pour faire des vascularies. Comme vous aurez mes diapositives, je vais sauter les diapositives. Je vais donner les points essentiels. D'accord? cái bài viêm mạch này thì ông đã đưa ra cái bài giảng cách đây khoảng 2 năm. Vậy thì rất là nhiều những cái slide là nó đã có, nếu các bạn nào tham gia quá trình 2 năm trước thì các bạn biết rồi. Do vậy thì để đi nhanh thì ông sẽ nghĩ slide là không quan trọng, mình sẽ thì mình có 30 phút mà mình sẽ đi nhanh. Les vascularies, c'est une pathologie qui est très, très, très rare. Vraiment. Các bạn thấy bệnh viêm mạch não là cái bệnh rất là hiếm gặp. Je suis spécialisé dans les AVC, dans les accidents vasculaires cérébraux. Je n'ai plus 30 ans. Et j'en ai vu que, allez, moins de 10. Ông là chuyên gia về bị mạch máu não, ông làm cái tuổi này trên 30 năm và ông chỉ gặp cái viêm mạch dưới 10 ca trong cái sự kiện. Et les plus grandes séries, c'est même pas, c'est 100 patients. Và các bạn biết là cái nghiên cứu của tôi lớn thì chỉ có khoảng tầm 100 bệnh nhân thôi. Il y a 2 grandes séries. Une série aux États-Unis et une série en France. Có 2 cái nghiên cứu lớn, hai cái nghiên cứu này, một nghiên cứu ở Mỹ, 2 nghiên cứu ở Pháp. Donc, le but, ça va être de vous dire quoi? Quand est-ce qu'il faut y penser? Và cái mục tiêu của bài học này ông chỉ mong muốn mình là khi nào chúng ta nghĩ đến viêm mạch não. Quelles sont les causes des vascularites? Nguyên nhân của cái viêm mạch não. Comment la diagnostiquer? C'est l'imagerie, la fonction lombaire et la biopsie. Và khi nào thì chúng ta tiến hành những cái chọc dịch não tủy để học và thậm chí là sinh thiết não. Et juste quelques notions, comment la traiter? Và ông sẽ đưa ra khi mà chúng ta chuẩn đoán viêm mạch chúng ta. Et on verra que le traitement, c'est surtout les corticoïdes et le Celsep. Và 2 cái điều chỉnh mà ông đưa, một là corticoïde, 2 là cái Celsep. Alors, juste un exemple. C'est un homme jeune qui a des troubles cognitifs et une épilepsie et une confusion. Đi cái ca lâm sàng là bệnh nhân 33 tuổi, bệnh nhân này có cái tình trạng là suy giảm nhận thức tiến triển nhanh, đồng thời bệnh nhân có cơn động kinh và bệnh nhân vào viện trong tình trạng rối loạn nhịp thở. Vous voyez les infarctus multiples. Các bạn nhìn trên hình đầu tiên là cái các bạn thấy là nhồi máu lan tỏa. Les anomalies de la substance blanche, y compris au niveau du corps calleux. Cái tổn thương chất trắng ở cả cái kiểm tra. Les prises de contraste au niveau des vaisseaux leptoménagers. Các bạn sẽ thấy là khi mà tiêm thuốc và dùng ngấm thuốc cái màng não. Et vous l'avez confirmé sur l'angio-IRM. Các bạn qui va vous montrer des sténoses multiples. Khi các bạn chụp cái tim mạch máu thì các bạn thấy là cái hẹp mạch nó đa cái vị trí. Ça, c'est un aspect typique de vascularite, l'âge, la clinique et l'imagerie. Đây là một cảnh điển hình của cái tim mạch thần kinh trung ương. Các bạn sẽ thấy tuổi và biểu lâm sàng những hình ảnh hoặc đến cộng từ. Ou ici, un homme de 30 ans qui a des troubles cognitifs qui s'aggravent, des céphalées, et on voit sur l'artériographie qu'il existe une succession de sténoses, dilatation. Các bạn sẽ thấy một cái bệnh trường hợp thứ hai tương tự với nhân nam 38 tuổi, nhân này cũng suy giảm nhận thức tiến triển và có cái đau đầu. Trên cái kim chụp mạch các bạn sẽ thấy hình ảnh hẹp rồi giãn sau hẹp ở cái đa cái vị trí.
Donc, vous avez deux types de vascularite, les primitives, qui ne touchent que le cerveau, Ta có hai cái tủy viêm mạch, một là viêm mạch nguyên phát tại não, là chỉ có biểu hiện tại não. et les secondaires, qui répondent à de nombreuses étiologies, mais qui ont des manifestations extracérébrales. Và cái dạng thứ hai là một cái viêm mạch não thứ phát, cái bệnh cảnh bệnh thống. C'est par exemple la périartérite noueuse, c'est par exemple la maladie de Sjogren, des maladies comme ça qui peuvent entraîner des vascularites cérébrales. Cũng như là các bạn biết một số bệnh cảnh hệ thống, bệnh cảnh Sjogren là có thể gây một viêm mạch não thứ phát sau một cái bệnh cảnh viêm mạch hệ thống. Et pour cela, dans les vascularites cérébrales primitives, il existe deux grandes séries, vous voyez, d'une centaine de cas, 190 pour celles de la Mayo Clinic aux États-Unis et 100 pour celles de France. Bạn thấy là hay nghiên cứu lớn ở một lần Mayo Clinic Mỹ hay ở Pháp thì các bạn thấy cái mẫu của người ta khá là nhỏ, chỉ tầm trong dân và vị trí của những bệnh nhân 190 dân. 140 000 AVC par an en France. Sur une dizaine d'années, ça fait 1 million d'AVC. Et on n'en retire que 100 qui ont une vascularite. C'est dire que c'est très, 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 très rare. Đấy là cái tỷ lệ so với cái tỷ lệ mắc và cái tỷ lệ một chuẩn đoán ở Pháp, các bạn thấy là cái tỷ lệ khoảng 100 ca, do vậy thì cái tỷ lệ mắc bị viêm mạch não tiền phát tại não rất là hiếm gặp. Vous voyez que l'incidence est de 2 cas pour 1 million d'habitants. Các bạn thấy là có tỷ lệ mắc có 2 ca trên 1 triệu dân. Ça touche les personnes de tout âge. Gặp tất cả các lứa tuổi. Et le pronostic est sévère avec une mortalité élevée et un risque de handicap important. Bạn thấy cái lượng cái viêm mạch rất là nặng, tử vong từ 8 đến 20% và 1/4 số bệnh nhân sẽ có cái tàn tật nặng. Alors, il y a 3 présentations qui sont les plus importantes. Ba cái biểu hiện sàng, ba bệnh cảnh lâm sàng thường gặp. Les céphalées, Đầu tiên là đau đầu. mais c'est bien banal. Des signes encéphalopathiques, crise épileptique, troubles cognitifs et du comportement. Hai là cái biểu hiện của cái bệnh não, ví dụ các bạn gặp cơn thần kinh, rối loạn nhận thức và hành vi. Et des signes d'AVC avec des signes d'infarctus plus fréquents que des signes hémorragiques. Bệnh cảnh thứ ba là bệnh cảnh đột quỵ não, và trong cái trường này chúng ta gặp nhồi máu nhiều hơn chảy máu. Donc, quand on a ces 3 signes, et je vous ai montré les observations tout à l'heure, eh bien, on va suspecter une vascularite. Khi có cái bệnh cảnh này, chúng ta có thể hướng đến nghi ngờ bệnh lý viêm mạch. Donc, en gros, le tableau évocateur de vascularite, c'est des signes de souffrance cérébrale multifocale associés à des céphalées. Lại là một bệnh cảnh gợi ý đến viêm mạch. Đầu tiên là cái tổn thương não, đau, kết hợp với đau đầu. Et vous voyez que ici, dans cette publication de la Mayo Clinic de 2024, où ils ont comparé les signes cliniques des vascularites primitives américaines et françaises. Ta thấy đây là cái biểu hiện lâm sàng của cái viêm mạch tiến phát thì kịch vương, thì cái hai cái số liệu, một là ở Mỹ, hai là ở Pháp. Et vous voyez que dans des AVC essentiellement ischémiques, le fait d'avoir un déficit focal, le fait d'avoir des troubles du langage ou des troubles visuels, c'est classique. Tự vậy, ta thấy cái biểu hiện nhồi máu não, biểu hiện là sự hoặc là nôn hoặc là nôn. Par contre, il y a 3 signes qui doivent attirer votre attention. C'est des céphalées très fréquentes. Ngoài ra, chúng ta thấy cái triệu đau đầu là khá tự gặp. C'est des troubles cognitifs très fréquents. Và thứ hai là rối loạn về nhận thức khá tự gặp. Et c'est des crises épileptiques fréquentes. Et ces 3 signes-là sont inhabituels dans les infarctus cérébraux. Và cái dấu hiệu nữa là dấu hiệu co giật cũng khá là tự gặp. Rồi chúng ta quay trở lại ba cái dấu hiệu là một là đau đầu, hai là nhận thức, ba là co giật và những cái biểu hiện nhồi máu não. Ici, c'est une publication récente qui regroupe les différents signes cliniques dans la vascularite cérébrale primitive et vous retrouvez là encore les céphalées, l'épilepsie et les troubles cognitifs. Vậy một cái nghiên cứu người ta thấy là các biểu hiện lâm sàng các bạn thấy tương tự với đau đầu, chú co giật và rối loạn nhận thức. Ça, c'est dans les cas d'infarctus, mais il existe des présentations inhabituelles. Parfait, merci.
La vascularité cérébrale primitive peut donner l'aspect ici d'une tumeur cérébrale. Những cái biểu hiện lâm sàng của cái viêm mạch tê phát hệ thần kinh trung ương, một là chúng nhìn khá là giống u não. Elle peut se révéler comme une hémorragie intracérébrale. Et dans les étiologies de les diapositives sur les hémorragies intracérébrales, il y a la vascularité. Nó có thể biểu hiện giống như một cái chảy máu não. Elle peut également se manifester uniquement avec une atteinte unilatérale. Và cũng có thể ảnh hưởng chỉ có một bên bán cầu. Donc, il y a dans la vascularité cérébrale primitive une forme typique avec ces céphalées, ce déficit moteur et ces troubles cognitifs, mais il y a aussi tout un tas de formes atypiques. Các bạn quay trở lại là các bạn nhớ là cái đặc điểm lâm sàng mà nó điển hình trong viêm mạch đó là đau đầu, đó là co giật, đó là suy giảm nhận thức. Thế thì và những cái biểu hiện ở trên hình này là cái biểu hiện không thường gặp đặc hiệu. Et là, c'est les examens complémentaires, radiologiques et la biopsie qui vont nous permettre de faire le diagnostic. Và để chẩn đoán xác định thì trong cái trường viêm mạch chúng ta sẽ thế nào? Alors, le scanner cérébral dans la vascularité, il faut oublier. Cái việc mà khi mà chúng ta chụp phim thì ảnh học thì để chẩn đoán viêm mạch chúng ta bắt buộc. Ce qui va être important, c'est l'IRM cérébral, classique dans l'AVC, mais avec un PA-GADO. Cái cụm từ thì các bạn lưu ý rằng là mình phải chuẩn bị xúc tường quy và bắt buộc là phải có thêm thuốc cái cụm từ. Et donc, vous voyez qu'il existe des infarctus non territoriaux, multiples. Cái này điển hình là nhồi máu não đa ổ và nó không thuộc cái vùng cấp máu. Des signes de microangiopathie. Các bạn có thấy dấu hiệu là có ghi bệnh lý của vi mạch. Et des prises de contraste multiples, notamment leptoménager, ce qui est atypique. Các bạn thấy là cái việc nguồn thuốc của nhân cái tổn thương này là có nguồn thuốc. Donc, on va rechercher ces discrètes anomalies qui vont nous permettre d'évoquer la vascularité cérébrale, c'est-à-dire les prises de contraste ménagées et des flux lents dans les artères corticales qui vont témoigner de sténose. Ngoài ra thì chúng ta tìm những cái dấu hiệu bất thường của bệnh tính não khác. Đầu tiên là những cái dấu hiệu nguồn thuốc màng não. Thứ hai là những dấu hiệu dòng chảy chậm của cái mạch máu vỏ não do cái tình trạng là bệnh nhân hẹp mạch. En sachant qu'il existe la possibilité de lésions œdémateuses ou pseudotumorales. Chúng ta cũng tìm thấy cái xuất hiện những tổn thương phù giống như u. Vous voyez ici, comme je vous disais, l'importance de la prise de contraste, donc l'importance de faire du gadolinium sur la série française, où ici, vous avez des prises de gadolinium multiples, mais également des prises de contraste, ici, ménagées, leptoménagées. Đây là cái hình vọng của cái nhóm những bệnh nhân trong bệnh u pháp. Chúng ta thấy có hai hình ảnh là thuốc mô ở phía trên và hình ảnh thuốc màng não ở phía dưới. Voilà, ou encore un autre exemple ici, où vous avez des infarctus et au niveau leptoménager ou au niveau des vaisseaux, il y a des prises de contraste qui traduisent l'inflammation de la paroi vasculaire. Ta thấy là cái này là cái cấu trúc thành mạch, cái việc mà cấu trúc thành mạch nó chỉ ra rằng là bệnh nhân đang có cái tình trạng viêm của cái mạch máu. Voilà, ici un exemple où vous avez dans la vallée sylvienne la prise de contraste autour de l'artère ou ici au niveau des petites artères. Alors ça, c'est une IRM qui est probablement à 7 Tesla. Oui, 7 Tesla. Ta sẽ thấy rằng là cái ảnh cấu trúc của mạch máu có thể là cái mạch máu lớn hoặc là cái mạch máu nhỏ. Cái mạch máu nhỏ này kia sẽ đọc được đấy. Cái mạch máu nhỏ các bạn thấy được một nó rất rõ trên hình C thường là trên cộng từ 7 đến là. On en a eu la moitié. Une IRM 7 Tesla. Khoang đấy thì có cộng từ 7 đến 5. Vous voyez ici les plus lents qui vont témoigner de sténose artérielle. Các bạn thấy là những cái dấu hiệu dòng chảy chậm ở cái mạch máu nhỏ, đó là cái biểu hiện của cái trường hợp bệnh có hẹp mạch máu đa mạch. Donc ça, ce sont les aspects typiques de l'imagerie parenchymateuse cérébrale. Je l'ai dit tout à l'heure, il peut exister des hématomes, mais là encore, on verra des prises de contraste ici ménagées.
các bạn thấy là cái hình ảnh của cái viêm mạch nó còn biểu hiện là một chảy máu não. Các bạn nhìn trên hình AB và đồng thời các bạn sẽ thấy là có cái nấm hút cái phần não cái hình của phía dưới. Il existe également des formes pseudo-tumorales. Bạn nhìn thấy trên hình nó giống như một cái u về não gọi là hình dạng u. Si on voit cette imagerie-là, on dit tout de suite que c'est une forme pseudo-tumorale. Ce qui va permettre de redresser le diagnostic, c'est éventuellement l'angio-IRM qui va montrer des sténoses diffuses, et c'est bien sûr la biopsie. Cái bệnh nhân này thì cái số mạch thì chỉ ra là cái hẹp cái mạch là vành mạch sữa ở bệnh nhân này thì được chẩn đoán là viêm mạch dựa trên cái sinh thiết não. Alors, pour l'imagerie des vaisseaux, c'est un protocole que vous retrouverez dans mon diaporama. Et quand on fait une analyse fine des petites artères, on voit parfaitement ces sténoses étagées suivies de dilatation. Các bạn đầu tiên là cái xét nghiệm về hình học mạch máu, các bạn sẽ thấy nhìn trên hình là cái hình ảnh điển hình của cái trường hợp cái biểu hiện có viêm mạch. Các bạn thấy hẹp rồi sau hẹp rồi có từ dạng. Sténose étagée, dilatation, irrégularité pariétale et occlusion, c'est les stigmates de la vascularite cérébrale primitive. Các bạn thấy ngoài là hẹp rồi giãn ra, ngoài ra các bạn thấy là không đều thành mạch và nó tắc mạch. Đây là những cái biểu hiện về hình học mạch máu các bạn có thể gặp trong viêm mạch. En sachant que l'artériographie conventionnelle reste une des rares indications en pathologie vasculaire. Những cái hình ảnh này chúng ta thấy quan sát rõ ở trên cái phim chụp DNA. Et vous voyez ici, sur l'artériographie, la succession de sténose, dilatation, enfin il y en a partout, sténose, dilatation, qui traduit la vascularité. Các bạn nhìn trên hình chụp kia đây gạch máu nhỏ mở ra, các bạn thấy vừa con hẹp vừa giãn. Đây là những cái hình điển hình của cái viêm mạch. Voilà, donc là c'est le résumé. Je n'apprends rien de plus. Il y a des infarctus, il y a des prises de contraste ici au niveau de la paroi artérielle qui témoignent de la vascularité, de l'inflammation, et on voit la succession de sténose rétrécissement. Tóm lại là ba cái đặc điểm của sinh hình học. Một là các bạn thấy nhồi máu não đau, hai là các bạn thấy ngấm thuốc cái thành mạch máu, và thứ ba là các bạn thấy là những cái hẹp mạch giãn mạch. Lorsqu'on suspecte une vascularite, il faudra faire une ponction lombaire qui va montrer des anomalies inflammatoires, hyperprotéinorachie, lymphocytorachie ou panaché et sécrétion intratécale d'immunoglobulines. Khi mà chúng ta nghi ngờ viêm mạch thì chúng ta sẽ phải chọc dịch não tủy, và thường sẽ bất thường dịch não tủy vào khoảng 50-80%. Các bạn sẽ gặp là tăng protein, các bạn sẽ gặp tế bào lympho, và ngoài ra thì các bạn tăng cái nồng độ IgG. Si l'IRM et la fonction lombaire, l'IRM tel que j'ai montré les anomalies tout à l'heure, la fonction lombaire sont normales, ça n'est pas une vascularité. Nếu ông khẳng định một lần nữa, nếu mà cái chẩn đoán viêm mạch không đặt ra, nếu mà cộng từ cộng với dịch não tủy bình thường. On fera un bilan complet que je ne détaillerai pas, mais dans la vascularité cérébrale primitive, il n'y a pas d'inflammation systémique. La vitesse de sédimentation, la NFS et la CRP sont normales. Tiếp theo là mình sang về xét nghiệm máu. Ông nhấn mạnh một lần nữa là viêm mạch có hai phần là viêm mạch nguyên phát và viêm mạch thứ phát. Thì trong cái viêm mạch nguyên phát đại não thì máu lắng và CRP thì phần lớn là bình thường. Il faudra compléter par un bilan immunologique et un bilan infectieux, notamment pour les vascularites cérébrales secondaires. Đồng thời chúng ta phải hoàn thành là viêm về miễn dịch và viêm về nhiễm khuẩn. Đó là những cái nguyên nhân chúng ta thấy là viêm mạch thứ phát, ngoại trừ viêm mạch thứ phát. Alors, voici ici le bilan à faire. Et vraiment, j'espère que vous allez recevoir les diapositives. Demandez-les, parce que là, je ne peux pas la détailler. Cái này là các bạn sẽ có slide, các bạn nên toàn bộ cái bilan cần làm bệnh nhân nghi ngờ viêm mạch não. Alors, la biopsie cérébrale, c'est le seul examen de certitude. Quand on a un doute sur la vascularité cérébrale, il faut faire une biopsie cérébro-ménagée. Cái xét nghiệm duy nhất có thể khẳng định được viêm mạch là chính là sinh thiết não. Comme c'est cortical, on va faire une petite ouverture du crâne. On ne fera pas de stéréotaxie. C'est en superficie, c'est ménagé, cortico-ménagé.
Trong cái trường hợp mà chúng ta sinh tiết não và não thì chúng ta sẽ sử dụng cái sinh tiết não thường quy. Chúng ta sẽ lấy vào cái màng não mà nó có cái dấu hiệu bất thường này. Et ça va créer des signes ici d'inflammation de la paroi vasculaire. Chúng ta thấy cái ảnh này cũng vậy, cái tàu bia của xung quanh thành mạch xanh máu. Mais si on a tous les éléments du diagnostic par la clinique et l'imagerie, on se passera de la biopsie cérébroménagère. Ông nhấn mạnh là trong trường hợp mà lâm sàng và từ hình ảnh học khá là điển hình rồi, chúng ta có thể không cần phải suy nghĩ tạo. Alors, je vais passer là-dessus, je vais passer là-dessus, je vais passer là-dessus. Il existe un diagnostic différentiel au vascularite cérébrale primitive. Chúng ta cần phải quan tâm đến những cái chẩn đoán phân biệt với cái viêm mạch tự phát tại não. C'est bien sûr les vascularites secondaires. Je montrerai la diapositive pour vous donner les étiologies des vascularites secondaires. Đầu tiên ta phải loại trừ đây phải là viêm mạch thứ phát trong bệnh cảnh hệ thống toàn thân. C'est l'athérome intracrânien qui peut donner des sténoses, mais jamais cet aspect de sténose multiple avec dilatation diffuse. Bệnh cảnh tiếp theo nó là cái xơ vữa mạch máu nội sọ. Thì ông bảo là cái bệnh cảnh đặc điểm về cái xơ vữa sọ thì nó có thể gây hẹp mạch nhiều nơi, tuy nhiên nó không có cái biểu hiện là hẹp rồi giãn cái mạch sau đó. Il n'y a pas de prise de contraste leptoménager dans l'athérome intracrânien. Và tự nhiên rồi bệnh nhân này sẽ không có ngừng thuốc bằng não trong cái trường hợp của xơ vữa mạch. Et puis le syndrome de vasoconstriction cérébrale réversible, et comme son nom l'indique, il est réversible. Tiếp theo là cái bệnh co thắt mạch não có hồi phục. Je passe sur les autres étiologies. Alors, j'ai donné la discussion par rapport à la différence entre l'athérosclérose et la vascularite cérébrale primitive. C'est tout ce que je viens de dire. Đây là cái yếu tố mà chúng ta dùng để chẩn đoán này là do xơ vữa mạch. Voici ici les causes secondaires des vascularites cérébrales secondaires. Donc, vous voyez la liste. Quand on a une vascularite cérébrale, eh bien, il va falloir éliminer toutes ces causes-là. Mais généralement, il y a des signes biologiques et des signes extra-neurologiques. Ta thấy trên cái bảng là nguyên nhân gây viêm mạch thứ phát có rất là nhiều. Vậy thì làm thế nào chúng ta thì ông nhấn mạnh rằng là những cái trường hợp viêm mạch thứ phát thường là sẽ vẫn thường thì sinh hóa máu. On n'a pas une sarcoïdose qui se témoigne uniquement par une vascularite cérébrale. On n'a pas un lupus qui se traduit uniquement par une vascularite cérébrale, par une maladie précise. Hoặc là ba cái bệnh ví dụ bệnh Versed hoặc là bệnh sarcoidosis hoặc là cái bệnh lupus thì nó không thể là chỉ có biểu hiện đơn thuần là viêm mạch viêm đại não thì có biểu hiện được nhiều cái cơ quan khác. Moi, celle que j'ai le plus vue en vascularite cérébrale secondaire, c'est ça. C'est-à-dire les drogues. Hoặc là cái trường hợp của ông đã được những bệnh nhân của ông ấy thường là viêm mạch thứ phát này những con thực chất dụng cái chất gây nghiện là vitamin. J'ai une minute pour donner une anecdote. On a eu dans le service un jeune patient qui s'est présenté avec une vascularite cérébrale et on ne retrouvait aucune cause et on a pensé que c'était une vascularite cérébrale primitive. On lui a demandé s'il se droguait, il a dit non, jamais. Il habitait chez les curés, chez les prêtres. Les prêtres, les religieux, il habitait chez les religieux. Les prêtres, les curés, voilà. Ông bảo có cái trường hợp nữ của khoa ông ấy bệnh nhân vào viện với cái bệnh cảnh viêm não, viêm mạch tự phát tại não, sau đó thì bệnh nhân được làm toàn bộ cái xét nghiệm thì chuẩn bị loại trừ cái viêm mạch tự phát và bệnh nhân này kết quả là âm tính. Vậy thì bệnh nhân ông đưa ra cái điều trị hỏi thì bệnh nhân này là từ chối điều trị liên quan đến số trường hợp từ nước ngoài, nó liên quan đến cái tôn giáo. Et malgré le fait qu'il nous a dit qu'il ne se droguait pas, on a fait les tests. Et tout était positif. Và cái bệnh nhân này mình sẽ chỉnh lại tức là tất cả khi bệnh nhân hỏi bệnh nhân có dùng cái độc chất thì không thì bệnh nhân bảo không,
do là do bệnh nhân vẫn nghi ngờ rất cao thì người ta vẫn làm cái test về độc chất. Thì trong thì cái kết quả xét nghiệm độc chất của bệnh nhân dương tính với rất nhiều độc chất. Et en fait, il s'était caché chez les prêtres parce qu'il faisait le trafic de drogue. Bệnh nhân này bệnh nhân là tiền giấu, chứ ở Việt Nam mình sẽ có cái tình trạng từ là bệnh nhân giấu cái việc sử dụng độc chất, và một số trường hợp là kể cả bệnh nhân không thông báo bệnh nhân sử dụng độc chất, chúng ta vẫn phải test độc chất về độc chất. Donc, il ne faut pas croire les patients, voilà, ni les médecins. Okay. Alors, je vais avancer là. Bon, le pronostic n'est pas très bon, je l'ai déjà dit. Et on va arriver à attends, ce schéma-là. Ta sẽ tiếp tục cái phần viêm lạnh này vào cái slide cuối cùng. Donc, face à une vascularite cérébrale primitive, il y a des gens qui ont a priori un bon pronostic et d'autres qui ont un mauvais pronostic. Ta chuẩn đoán về viêm mạch tương phát về ung thư trung ương, ta sẽ có trường hợp là tiên lượng rất tốt và có những trường hợp tiên lượng ngay từ đầu rất là xấu. Juste une maladie des vaisseaux diphthos, des rehaussements méningés et peu de lésions ischémiques. Cái tiên lượng tốt nó nằm cái nhóm là cái bệnh lý bất thường mạch máu kiểu làm sao nhân cấm thuốc vào não, và nhân này có rất là ít tổn thương mạch máu. On fera un bolus de méthylprednisolone 1 gramme pendant 5 jours et on fera un relais par oral prénisolone pendant 6 mois à peu près. Để điều trị cái nhóm này bằng cách là chúng ta bolus opioid 1 gram trong vòng 35 ngày, sau đó chúng ta chuyển sang cái thuốc đường uống 1 mg trong vòng 4 đến 6 tháng. On refait un bilan clinique et radiologique. Sau đó chúng ta làm lại cái xét nghiệm và cái đi lăng để mà xét nghiệm về hình học. Si la réponse clinique et radiologique est bonne, on diminuera la corticothérapie. Nếu mà chúng ta thấy là trên cái xét nghiệm hình học mà nó có cải thiện, chúng ta bắt đầu giảm dần cái liều corticoid. Si la réponse thérapeutique n'est pas bonne, on ajoutera du cyclophosphamide, de l'endoxone. Nếu mà trong trường hợp không có đạt đủ hoặc là không cải thiện, chúng ta sẽ thêm vào thuốc gọi là cyclophosphamide và exosan truyền. Si on a des critères de mauvais pronostic, atteinte des vaisseaux proximaux, nombreux infarctus cérébraux et une évolution clinique rapide. Trong cái bệnh cảnh là có những yếu tố tiên lượng nặng ngay từ đầu, đó là những cái tổn thương cái mạch máu đoạn lớn, hai là cái nhồi máu rất là nhiều mổ, và thứ ba là cái tiến triển bệnh rất là nặng theo thời gian. D'emblée, on fera une association corticoïde-cyclophosphamide. Và khi bắt đầu khi gặp những bệnh nhân này, chúng ta đồng thời điều trị luôn bolus opioid cộng với dùng cái thuốc cyclophosphamide. Et si la réponse est inefficace, ici comme là, eh bien, on proposera un changement de traitement pour du rituximab ou du mycophénolate mofetil. Trong trường hợp mà bệnh nhân không đáp ứng thì chúng ta sẽ phải xem xét đổi sang rituximab hoặc là dùng Celcet. Donc voilà comment on traite la vascularite cérébrale primitive. Đây là cái điều trị của viêm mạch tiên phát tại thần kinh trung ương. On va s'arrêter là, mais pour ceux qui sont intéressés, vous pouvez télécharger gratuitement les guidelines de l'angéite cérébrale primitive, les recommandations de l'ESO de 2023, qui vous donnent toutes les recommandations thérapeutiques, telles que je viens de vous les faire. Chúng ta hoàn toàn là có thể khuyến cáo về điều trị viêm mạch tiên phát tại bệnh viện Tim Trung ương của cái hiệp hội Việt châu Âu năm 2023 và được tải cái bài này về. Trong cái này thì có toàn bộ những cái khuyến cáo liên quan đến điều trị viêm mạch tiên phát. Voilà, donc on va s'arrêter là. J'ai tenu ma promesse pour 5 heures. Est-ce qu'il y a des questions? Kết thúc cái bài phần viêm mạch này thì ông bảo rất mình có cái câu hỏi là không ạ? S'il n'y a pas de questions, c'est que vous êtes fatigué ou j'ai été très clair, ou peut-être les deux. Câu hỏi là do là tất cả cái thông tin ông đưa rất là rõ ràng rồi, hay là các bạn mệt mỏi, các bạn không thể phương thảo Demain, nous, c'est presque la dernière fois qu'on se voit. C'était la première, mais c'est aussi la dernière. Demain, vous avez l'épilepsie par Sophie Dupont.
cái buổi toàn bộ ngày hôm nay là mình đã kết thúc cái phần về bệnh lý mạch máu não rồi, ngày mai các bạn sẽ chuyển sang học phần đầu tiên của bài số 1. Vous avez l'examen, je crois, vendredi. Các bạn sẽ có bài kiểm tra vào thứ 6. Cet examen ne portera, pour ce qui concerne le neurovasculaire, que sur les cours de première année, c'est-à-dire ce qu'a fait Mathieu Zuber ici et ce que j'ai fait à Hanoï. Nó bảo là trong cái phần thi thứ 6 các bạn nhớ là cái phần về câu hỏi liên quan đến bệnh lý mạch máu não nó chỉ nằm trong phần học bài giảng của ông Duve và ông nói là Ça ne vous empêche pas de relire et d'approfondir mes cours sur le vasculaire. đấy thì các bạn sẽ được xem lại. Et sachez que pour les questions sur le vasculaire, vous aurez un certain nombre de questions sur le vasculaire. La moitié des questions a été posée par Mathieu Zuber et l'autre moitié a été posée par moi. Mais on a traité les mêmes sujets à Hanoï et à Ho Chi Minh Minh. Và cái câu hỏi phần vì năm ngoái là ông của Hà Nội yêu cầu trong Sài Gòn ông cũng giảng những bài tự cho ông Duve. Do vậy thì câu hỏi là chỉ dành là chỉ có phần bệnh lý mạch máu năm ngoái khoảng 50% thì do xây dựng của 50% của ông Duve. Donc, bossez bien les facteurs de risque. Các bạn sẽ phải học cái phần các yếu tố nguy cơ của đột quỵ não. Bossez bien les traitements à la phase aiguë, thrombolyse, thrombectomie. Bạn sẽ phải ôn cái phần về cái điều trị giai đoạn cấp như là tiêu sợi huyết để phổi. Et bossez également, on a fait l'athérosclérose. Bạn sẽ phải học bệnh sơ vữa mạch máu. Et avec ça, ce sera très facile pour le vasculaire. Tất cả cái phần đấy là cái câu hỏi nó khá là dễ, các bạn còn có thể học. Sachez que j'ai été ravi de venir ici, de travailler avec vous. Je vous souhaite bon courage et je vous remercie de Rất là cảm ơn, rất là vinh dự được đến đây và đưa cho các bạn những bài giảng tuyệt vời. Cảm ơn tất cả các bạn tham gia những câu hỏi ngày hôm nay. Et je veux finir en remerciant particulièrement Mei, qui a fait la traduction des diapositives. Bon, c'est pas grave, mais qui a fait la traduction toute la journée et c'est très fatigant pour elle parce que vous êtes de temps en temps sur vos téléphones, vous vous distrayez, etc. Mais elle doit toujours écouter tout ce que je dis. Voilà. Enfin, je dis common being. Voilà. Voilà. Câu hỏi của bạn. Đặt theo cái câu hỏi là các bạn có thể